lại ra đây về. Hôm nay mình sẽ quay cảnh cận cảnh luôn nhá, khóc nhè này. À, ui giời, nó cười luôn rồi kìa. Cười luôn rồi kìa, ok. Con điên. Con điên. Con điên. Đang sưng sữa. Ai ui, ai ui. Anh kia kìa. Cận cảnh nhá, cận cảnh nhá. Full HD, Full HD, Full HD không che. Từ. Mà biết là anh không che được đâu nhá. Chuồn đấy anh em ơi. Bye bye bye. Đấy nhá, quay video phét nghìn ngay, cười luôn. Bảo hành, cuộc bảo hành. Cuộc bảo hành của hai anh em. Đây nhá, mình sẽ quay cận cảnh. Trời. Giữ tay nó lại anh. Giữ tay nó lại. Ai ơi, chết. Chạy đâu Thắng ơi. Đứng dậy Thắng ơi. Đứng dậy. Đấy nhá, mày cứ đòi mày nhá, bây giờ bọn anh cứ trêu mày. Đấy, mày cứ đuổi. Bây giờ nhá, mình không thích văng tục chửi bậy đâu. Bây giờ nó đá vào mồm mình anh em ạ. Con chó này. Con chó này. Đánh chết bây giờ. Cút ra đây. Cút ra đây đừng chạy đâu mày. Rất sáng. Cảnh rất sáng luôn này. Đi lên đi. Thắng này. Let's go. Ấy đủ. Thắng lên đây Thắng. Hãy nói một lời gì đi. Để mở một cái điều khiển. Hãy nói một lời gì khi bị em tra tấn. Hãy nói. Chẳng vào kìa. Chẳng đi. Kể vậy. Đủ. Biết ngay mà. Anh sợ. Ok. Ok, nếu các bạn thấy hay để lại một like, share và đăng ký ủng hộ mình nhé. Bye bye.